Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh kẹp truyền thống nè, bánh kẹp trái tim, giòn, xốp và béo ngậy nước cốt dừa nữa. Bánh này thì làm sẵn các bạn ăn nguyên tuần luôn vẫn ngon, không có bị hôi gì hết. Dễ làm lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây trứng gà và trứng vịt luôn ha. Và cái này cần luôn cái phần vỏ trứng là 180g á. Tiếp theo là mình có thêm chút muối vani nữa cho bánh của mình nó thơm. 50g bột năng là khoảng 5 muỗng ăn canh. Bên đây là 100g bột mì đa dụng và 250g bột gạo lọc nha, cái loại mịn cũng được. 500ml nước cốt dừa và 200g đường là gần chén á. Pha bột thì các bạn cho hết 250g bột gạo, 50g bột năng, 100g bột mì đa dụng hoặc là cái loại bột mì mà số 8 cũng được nữa. Rồi cho hết phần nước cốt dừa vô, nửa lít. Nước cốt dừa này phải béo thì bánh của mình nó mới ngon, nó mới đúng cái kiểu bánh ngày xưa của miền Tây á. Bánh kẹp là phải béo nước cốt dừa nè. Bây giờ khuấy đều lên nha. Bột của mình nó sẽ hơi đặc một chút, nhưng mà mình khuấy trước cho có nước cốt dừa thì bột của mình nó nhanh nở hơn. Rồi bây giờ sẽ để yên qua bên cho nó nở. Sẽ đập hết 3 cái trứng vô trong cái thau nha. Công thức này mình không có cần phải đánh trứng nhiều đâu, làm dễ lắm. Mình làm ở đây là có kết hợp trứng gà và trứng vịt thì nó ra cái kiểu bánh truyền thống, nó thơm và nó béo. Thêm muối rồi vani cũng cho vô luôn. Các bạn sẽ khuấy một cái để cho cái trứng của mình nó tan ra. Có muối thì bánh nó mới đậm đà, còn nếu mà các bạn không cho muối thì cái độ ngọt nó không có nhiều đâu. Dặn chút muối cái độ ngọt nó sẽ đậm hơn. Rồi bây giờ sẽ cho đường vô từ từ. Mình dùng cái phới lòng cầm tay này nè, mình đánh đều lên để cho đường nó tan ra. Không có cần phải dùng đến co cái máy, mà mình làm cái kiểu này bột của mình vẫn bong xốp, nở bánh rất là ngon. Khuấy đều một chút nữa nha. Thì mình làm cái kiểu này cho đường nó tan nè, mình khuấy bằng tay khoảng 3 đến 5 phút đi để cho đường nó tan kỹ. Rồi sẽ cho hết cái hỗn hợp trứng vào trong cái phần bột hồi nãy. Đường nó phải tan nha, thì mình cho vào trong bột mình trộn nó mới đều. Trộn đều lên cái bột của mình nó sẽ hơi sệt. Có nước cốt dừa thì các bạn thấy cái phần bột bánh nó xốp xốp và nó bóng hơn. Còn nếu mà các bạn không cho nước cốt dừa thì bánh không có ngon. Trộn cho nó kỹ nha, để cho bột nó hòa quyện đều vào trong trứng. Đây mình trộn xong rồi nè. Cái phần bột của mình nó sệt sệt mà nó không có quá lỏng nha. Lỏng quá cũng không ngon. Trộn cái nữa, mình đánh lên khoảng 2 phút nữa để cho bong bóng nó nổi lên nhiều. Rồi, thấy bong bóng nó nổi lên nhiều vậy là được. Bây giờ sẽ đậy kín cho bột nó nghỉ từ nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ. Bột này mình để 1 tiếng đồng hồ rồi nè. Để lâu thì nó nở nhiều, bánh của mình chút nữa nó xốp ngon. Còn các bạn làm liền thì cũng được, nhưng mà cái bánh nó chưa có kịp nở nó sẽ không ngon bằng. Rồi bây giờ đi nướng bánh. Mình dùng đây là cái khuôn bánh kẹp chống dính nha. Các bạn mua trong phần mô tả video hoặc là góc trái video, ở trong cái giỏ hàng mình có bán luôn tham khảo giá rồi mua ủng hộ mình nha. Quét sơn lớp dầu lên trên cái bề mặt khuôn, không có cần quét nhiều tại vì khuôn chống dính. Mình làm nóng khuôn rồi cho bột vô. Các bạn đừng có cho nó đầy quá nha, nó dễ bị tràn ra đó. Mình nhớ là để ở mức lửa thấp để cho bánh nó chín từ từ, nó sẽ giòn ngon. Đậy lại mình chờ một chút xíu. Chờ từ 2 phút là được Khuôn bánh của mình nó vàng vậy nè. Và các bạn cũng có thể mình trở thêm cái mặt ở bên dưới nè. Trở đều vậy 2 mặt thì bánh nó sẽ giòn. Vậy là nó hơi trắng thì bánh của mình nó sẽ xốp và nó có độ mềm. Sẽ lấy ra. Rồi các bạn cũng cho bột vô mình nướng tiếp nè. Nhớ là cái khuôn phải nóng thì mình cho bột vô, bột nó mới nở. Cũng nướng khoảng 2 đến 3 phút tùy theo lửa các bạn chỉnh. Mình nướng bếp ga cho nó nhanh
Ngoài ra thì các bạn nướng bếp than cũng được. Đây, cái bánh này nó vàng hơn nè. Các bạn nướng nó vàng hơn thì nó thơm hơn và nó cũng giòn nhiều hơn là nó trắng. Rồi lấy ra luôn. Bánh thơm ngon quá chừng. Đây mình nướng được 2 cái bánh càng vàng á thì khi lấy ra nó giòn rụm và nó bể ra luôn á. Rồi cho bột vô mình nướng tiếp nha. Đậy nắp lại để cho nó chín kỹ á. Cái khuôn này á, mình thấy á, nướng bánh á, nó nhanh chín mà nó chín đều nữa, không có mắc đâu các bạn. Mình mua lần vậy nè, mình dùng hoài luôn, khi nào cần á hay là thèm bánh á, lấy ra mình nướng. Cái khuôn này là mình dùng cũng cả năm rồi đó mà nó vẫn còn nguyên à. Cứ chế bột vô mình nướng tiếp nha, làm cũng nhanh lắm, không có lâu đâu. Mình xay qua lấy cái bánh kia ra, quay trở lại cho bột vô, đậy lại một chút xíu là cái bánh của mình nó vàng ngon à. Bột nó nổi bong bóng vậy nè là bánh nó xốp. Các bạn cũng nướng tiếp lần lượt ha. Bánh này mới nướng ra lò là nó giòn, ăn ngon lắm. Đây, cái bánh giòn rụm luôn nè, mới nướng xong nó thơm nữa. Cho vani vào trong bột á và kết hợp thêm nước cốt dừa nữa. Bánh nó béo và nó thơm ngon, không hề bị tanh trứng. Bên trong thì nó xốp nè và nó có nhiều cái rễ tre nhỏ nhỏ nữa. Bánh thì nướng xong nó sẽ giòn, để chút xíu thì nó mềm mềm xốp xốp. Đây mình đã nướng xong hết rồi nè. Các bạn mới nướng xong ra nó giòn xung quanh cái cạnh, ăn rất là ngon luôn. Nếu mà thích giòn á, vừa nướng cái nào mình ăn cái đó ngon lắm. Còn nếu mà thích mềm á thì mình chờ cho nó nguội chút thì nó sẽ mềm mềm xốp xốp, rất là hấp dẫn luôn ha. Và bánh này mình làm theo kiểu bánh miền Tây ngày xưa, là cái độ ngọt rất là đậm đà. Ngoài ra thì nó béo nước cốt dừa và béo nhiều nữa. Nếu các bạn thích ít béo hơn thì mình cũng có thể thay bằng sữa tươi không đường. Và mình cũng có thể giảm cái lượng đường ở trong công thức này lại. Bánh ngon mà thơm phức luôn. Làm sẵn chờ nguội, sau đó các bạn cho vào trong bột hoặc là mình cho vào hộp á, đậy kín lại. Để ở ngoài nhiệt độ bình thường thì mình dùng được khoảng 4 ngày và cho vào ngăn mát tủ lạnh thì các bạn ăn được nguyên tuần luôn, không có bị hôi hay là hư gì đâu. Ngon, ngọt và thơm. Và cái cách làm này thì mình thấy ai cũng sẽ thành công cái món bánh kẹp ngon ngay tại nhà luôn, đúng cái hương vị truyền thống luôn á. Dễ, ngon mà đơn giản. Thì bây giờ mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.